Ma 85 đang xả vạc các bạn. Này nãy giờ xả vạc cũng lâu rồi mà nói tới đây mình quay khúc này các bạn coi khúc kia xa quá tại hậu dài quá các bạn ơi, máy mình quay không tới, bạn thông cảm nha. Đang nghiêng á, xả vạc nghiêng chạy sắp xuống mương luôn các bạn. Cái này là con 85. Rồi chạy ra rồi cái này là máy này cũng vô nghỉ luôn các bạn. Cái này thì thích. Mình quay thông đường xa máy mình quay thông đường xa như máy người ta các bạn, chỉ mình quay cái hậu gần quay cho các bạn coi thôi, các bạn thông cảm nha. Các bạn xem video của mình nhớ like, nhớ cho mình một like và subscribe, đăng ký kênh để ủng hộ mình có động lực làm video mới nha các bạn. Máy này chạy nhanh dữ lắm các bạn. Nó này chạy ở chừng 20 đường. Khu này bề ngang nó nhỏ mà nó dài. Rồi nó đang chạy lên đó các bạn, chạy xa quá các bạn. Từ nó rơi mình gần mình không quay tới nó, máy mình nó quay xa, mình không phải cái máy quay phim mà quay xa được gì đâu. Điện thoại mà các bạn thông cảm cho mình nha. Nhanh lắm nha các bạn. Này là 850 á. Lái vô lăng chạy bụi bay mịt trời hiên hết trơn các bạn. Quá bụi, quá khô. Nó chạy gần ngang ngang á, mình có nhìn tốc độ nó ghê lắm. Tốc độ máy này ghê lắm rồi. Sập á nó chạy chậm á. Đất này máy này mà gặp đất dài như thế này chạy chút khu này chạy chút xíu rồi. Này đồ Gamma thì nó mỏng hơn đồ và của Kubota nha các bạn, mà được cái là đồ nó là làm chế chạy nhanh hơn, ít ra lúa thôi, khắc khó hơn mấy đồ nó chế ngon hơn. Nhưng được cái này mất cái kia các bạn ơi. Thì đó thì nếu mà nó ít ra lúa hơn thì của máy mau hư hơn, cái máy nó sẽ mau hư cái máy Kubota 70. Ồ, đây con này nó bắt sập lại ra các bạn. Cái này chạy cũng ok. Nó Kubota DH850. Cái này đúng. Này các bạn nhìn nó chạy kìa. Tới đầu dạc luôn rồi các bạn, tới đầu dạc qua cua chạy nhanh lắm. Bữa nay trời gió lắm các bạn. Nói là chưa bị cắt vì ở đây gió nó hơi lớn rồi.
gió hơi lớn á các bạn có gió có ghè ghè các bạn cũng thông cảm cho mình ha. Máy này bụi lắm, bụi kinh dị luôn. Để nói tới bụi nó đi, trước khi ngang mình chắc mình bụm mũi luôn. Gió quá các bạn ơi. Lắm nhau nó phụ cái dèo quá mà ghê. Mình loại heo đây ai heo nó mà chắc dễ heo nó kìa. Đây anh tới giặt nữa này các bạn, mau lắm, chạy 1-500 mình chỉ cấp lệnh còn tốc độ nó chạy kìa, để cho các bạn nó chạy rồi, ghê thiệt chứ nè, ghê không, tốc độ nó ghê thiệt các bạn. Nhận loại đi á các bạn, nhận loại đi theo nó, quay cho các bạn coi những cảnh mà gần có thể thu gần càng tốt, tại hậu quá dài các bạn, mệt. Nè nó có sập chứ không phải nó đứng hết các bạn. Cái bụi thánh hằng ơi, bụi ghê không, bụi sao đất trắng các bạn, đứng sao thử chắc bệnh luôn. Tốc độ nó chạy đứng ghê lắm rồi. Rồi bị gì các bạn, bị gì á, cái hàm bị gì, còn bị gì luôn rồi, quá tệ bị gì. Cái sư gì nữa đây, sên như vậy, gì trái nhớt rồi, chạy nhanh quá, nhanh kêu két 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 két, chẳng biết bị gì luôn. Nói các bạn thấy không, IH850 Yamaha, lại tên của ông chủ máy cắt không, tài xế là chủ luôn á. Máy gì dây sên như vậy nhiều quá các bạn ơi. Tiếp rồi này chị chồng rồi hết đánh chị đẩy nhanh, vẫn đẩy như thường, nó ngán ai cứ sửa gì đâu sợ các bạn, vậy phải nhanh mới được, nhanh không có đất, nắng lên cho khoáng á. Nói này chị ghê thì trời. Cái máy này với con 93 nó cũng tầm ngang nhau các bạn. Không biết giờ nó có sụp không, chứ hồi lần nếu mà giá hoàng của nó là nó 93 giờ cũng ngang nhau. Không mà ai mua, nếu bây giờ mà nó ngang giá với 93 thì người ta mua 93 chứ ai mua nó làm gì. Mình lội tới đây đồ dạt lên bờ ngồi mệt quá các bạn. Hậu dài
Ổn xỉu đó. Rồi, nó chạy gần cũng tới bờ giống như chỗ mình ngồi nè các bạn. Trời ơi, thịt lội các bạn ơi, rùng quá rùng. Lội tới đủng đủng tay chân luôn các bạn ơi. Né cục đèn các bạn. Đó, sát cục đèn luôn. Thì gì tài xế nó giữ nó rơi để mà tránh cục điện ra không rơi. Đó. Đó. Né gần nhất có thể nha các bạn. Đỡ sau này khỏi cắt lại. Đâu ra ai bảo máy chạy nhanh dữ ai hít tôi kịp. Ghê lắm các bạn. Sợ máy rồi các bạn. Ghê thật nhanh quá nhanh. Rồi mình kết thúc video đây các bạn, chưa quay hết miếng đất này, biết chừng nào nữa rồi. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha.